Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học Thành Nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Các em học sinh lớp 9 thân mến, chúng ta đang học trong quyển sách Tài liệu dạy học toán lớp 9. Và hôm bữa chúng ta đã học xong phần lý thuyết chủ đề 1 các phép tính đối với căn bậc 2. Và ta đã làm bài tập đến bài số 9. Hôm nay chúng ta sẽ đi giải bài số 10. Bài số 10 là tìm x biết. Bài số 10 tìm x biết. 10A. Căn của x bình là bằng 5. Căn của một số bình phương sẽ bằng trị tuyệt đối của x. Và đây là bài toán mình đã học hồi lớp 7 rồi, trị tuyệt đối. Thì sẽ tương đương tiếp x bằng 5 và x bằng âm 5. Rồi ta qua câu B. Trị tuyệt đối của x bình bằng căn x bình bằng trị tuyệt đối của âm 2. Căn của x bình là bằng trị tuyệt đối của x. Trị tuyệt đối của âm 2 là bằng 2. Như vậy đến đây ta có x bằng 2, x bằng âm 2. Qua câu C. Căn của 16 x bình bằng 3. Như vậy 16 x bình chính là bằng, nhớ là bằng 4x bình, 4x tất cả bình nghe em. Đó. Nhớ nè, bởi vì 4x bình là bằng 4x nhân 4x. Được chưa? 4 nhân 4 16. Như vậy ta tương đương là tiếp trị tuyệt đối của 4x sẽ bằng 3. Và 4x sẽ bằng 3. 4x bằng âm 3. 4x bằng 3 thì x sẽ bằng 3 phần 4. Bên này đang nhân này, chuyển qua bên này thành phép chia. Và x bằng âm 3 phần 4. Câu D. Căn của 9x bình bằng trị tuyệt đối của âm 2. Căn của 9x bình là bằng, nhớ là bằng 3x tất cả bình. Trị tuyệt đối của âm 2 là 2. Đây sẽ là trị tuyệt đối của 3x. Ở đây ta sẽ có là 3x bằng 2 bằng âm 2. X bằng 2 phần 3. X bằng âm 2 phần 3. Ta đi sang bài số 11. Liên hệ giữa phép nhân và phép khai phương. 11. Áp dụng quy tắc khai phương một tích, hãy tính. Như vậy đây là căn của một tích các em. Ta tách ra làm hai. Căn của 16 nhân 9 mình tách ra làm 2 nè, bằng căn 16 nhân căn 9. Căn 16 thì bằng 4. Ta làm nhanh luôn là bằng 4. Căn 9 là bằng 3. 4 nhân 3 12. Câu B.
Căn của 3 bình trừ 2 mũ 4 bằng, đây ta cũng tách ra làm hai cái căn. Vì số mũ chẵn cho nên nó ra số dương luôn các em. Chỗ này nó sẽ bằng 4 mũ 2 á. Bằng 3 nhân cho 4. Cũng bằng 12. Nhớ nha, đây là 16 nè, 16 là bằng 4 mũ 2. Câu C. Căn của 160 nhân cho 2,5. Đối với bài đây ta có tách được hay không? Đối với bài đây ta tách không được. Ta phải làm một bước rồi mới tách được. Bằng 16 nhân 10 nhân 2,5 bằng căn của 16. 10 nhân vào đây là 25. Như vậy sẽ bằng căn của 16 nhân căn 25. Căn 16 là bằng 4. Căn 25 là bằng 5. 4 nhân 5 20. Tiếp tục câu D. Căn của 0,9 nhân 10 bình nhân 3,6. Bài đây ta cũng phải làm một bước rồi ta mới tách. Làm bước như sau. Ta nhân 10 đây, nhân 10 nhân cho 3,6 bằng 0,9 nhân 10 là bằng 9. 10 nhân 30,6 là 36. Bây giờ ta tách làm hai căn. Căn 9 là bằng 3. Căn 36 là bằng 6. 3 nhân 6 18. Ta đi sang bài số 12. Áp dụng quy tắc nhân các căn bậc 2 để tính. Như vậy đây là hai căn. Khi hồi nãy là căn của một tích thì bằng tích hai căn, bây giờ đây là tích hai căn là bằng căn của một tích. Tại sao chúng ta phải làm ngược làm xuôi vậy các em? Bởi vì để như thế này là căn không được, cho nên ta phải nhân vào. Còn để như thế này thì là căn nó khó, nó rối, ta phải tách ra. Phải có lý do nha các em, phải tìm hiểu lý do tại sao nhân tách ra rồi gộp lại nha. 12 nè, 12A là căn 3. Ở căn 3 mình khai căn đâu có được, căn 27 khai căn cũng không được luôn, thì mình là ta gộp vào nhân 27. 27 là 3 mũ 3, 3 là 3 mũ 1 nữa là 3 mũ 4. Căn của 3 mũ 4 nghĩa là bằng 3 mũ 2 rồi mũ 2 lên. Như vậy nó sẽ bằng 3 mũ 2 là bằng 9. Tiếp tục câu B, 12B. Căn của 4,9 nhân cho căn 60 nhân cho căn 6 bằng căn của 4,9 nhân cho 60 nhân cho 6. Như vậy ta tích con số 0 lên.
4,9. 60 là bằng 10 nhân 6. Mình nhân cho 6 đây nữa. Như vậy đây là bằng căn của 49. Nhân cho 6 bình. Bằng căn 49. 6 bình. Đó. Như vậy nó sẽ bằng căn 49 thì 7. Căn của 6 bình là 6. Nhưng mà 7 bằng 6. 6 nhân 7 là 42. Tiếp tục qua câu C. 12C. Căn của 0,9 nhân cho căn của 6,4 sẽ bằng căn của 0,9 nhân cho 6,4. Không phẩy 9 sẽ bằng 9 nhân 0,1. 6,4 là bằng 0,1 nhân cho 64. Như vậy sẽ bằng căn của 9 nhân cho 0,1 bình nhân cho 64. Chỗ này mình có thể viết thành 3 bình. Chỗ này viết thành 8 bình. Bằng căn của 3 bình nhân căn của 0,1 bình nhân căn của 8 bình bằng 3 nhân 0,1 nhân cho 8. 3 nhân 8 24 nhân 0,1 là bằng 2,4. Rồi bây giờ ta qua câu 12 đi. Căn của 6,3 nhân căn của 6,4 nhân căn của 7 sẽ bằng căn của 6,3 nhân 6,4 nhân cho 7 bằng 6,3 là bằng 0,9 nhân cho 7. 0,9 nhân 7. 64 là bằng 10 nhân cho 0,64 rồi nhân cho 7. 6,3 là bằng 0,9 nhân cho 7. 6,4 là bằng 10 nhân cho 0,64. 7 mình gộp với 7 đây. 10 mình gộp với 0,9. 10 mình gộp với 0,9 là bằng 9. 7 mình gộp với 7 là 7 bình. Vậy đây sẽ bằng căn của 9 nhân cho căn của 7 bình nhân căn của 0,64. Căn của 9 là bằng 3. Căn của 7 bình là 7. Căn của 0,64 là 0,8. Như vậy đây là mấy đây? 3 nhân 7 là 21. 21 nhân 0,8. 8 nhân 1 là 8. 8 2 16 là bằng 16,8. Ta sang bài 13.
Rút gọn các biểu thức. Rút gọn các biểu thức, mình làm cho nó gọn đi các em. 4a bình, nhớ là a lớn bằng 0 là nó sẽ bằng 4a bình là bằng 2a tất cả bình, là bằng trị tuyệt đối của 2a, mà a nó không âm cho nên bỏ ra ngoài là nó vẫn giữ nguyên. Rồi câu B. Câu B, căn của 0,16 nhân x trừ 2 tất cả bình. Căn của 0,16 nhân x trừ 2 tất cả bình. Với x là lớn hơn bằng 2 thì mình suy ra x trừ 2 này nó lớn bằng 0. Như vậy cái căn này nó sẽ bằng căn 0,16 nhân cho căn của x trừ 2 tất cả bình. Căn của 0,16 thì bằng là 0,4 nhân cho trị tuyệt đối của x trừ 2 là nó bằng 0,4 nhân x trừ 2. Vì x trừ 2 là nó không âm. Rồi ta qua bài số mấy đây? Ta sang bài 13C. 13C. Căn của 25 nhân cho 3 trừ a tất cả bình cộng cho 3 sẽ bằng căn của 25 nhân cho căn của 3 trừ a tất cả bình cộng cho 3. Căn của 25 thì bằng 5. Còn căn của 3 trừ a tất cả bình thì bằng trị tuyệt đối của a 3 trừ a cộng 3. Thì đến đây mình sẽ làm như thế này các em. Nó sẽ bằng như này nè. 5 nhân cho 3 trừ a cộng 3. Này là với 3 lớn hơn bằng a. 3 lớn bằng a có nghĩa là a nhỏ bằng 3. Và trừ 5. Này là với a lớn hơn 3. Nó sẽ bằng 5 nhân 3 là 15. 5 nhân trừ a là trừ 5a cộng cho 3. Trừ 5 nhân 3 là trừ 15. Trừ 5 nhân trừ a là cộng 5a cộng cho 3. Trừ 5a. 15 cộng 3 là 18. 5a trừ 15 cộng 3 là trừ 12. Này với a nhỏ bằng 3. Này là a lớn hơn 3. Bài này hơi khó nè. Tiếp tục câu 13 đi. Câu D sẽ là 1 phần 2 nhân x trừ 5 căn của 36 cả bình trừ 5 với x
là khác 5. Như vậy đây nó sẽ bằng nào? Nó bằng 1/2 x trừ 5. Chỗ đây là căn của 36. Căn của x trừ 5 trừ đi 5 sẽ bằng 1/2 x trừ 5. Căn 36 là 6. Căn của x trừ 5 bình phương là bằng trị tuyệt đối của x trừ 5. Rồi trừ cho 5. Nó sẽ bằng 6 chia 2 được 3. 3/x trừ 5 nhân cho trị tuyệt đối x trừ 5 trừ 5. Đó, nó là quay lại cái bài toán trên. Nó sẽ bằng 3/x trừ 5 nhân cho x trừ 5 trừ 5. Với x trừ 5 lớn bằng 0 có nghĩa là x lớn hơn bằng 5. Và nó bằng 3 trừ 3. Đây là dấu trừ đó mới bỏ lên đây. Với x nhỏ hơn 5 sẽ bằng tiếp. X trừ 5 bỏ đi. Còn lại 3 trừ 5. 3 trừ 5 là trừ 2. X trừ 5 bỏ đi. Như vậy trừ 3 trừ 5 là trừ 8. Với x lớn bằng 5. Với x nhỏ hơn 5. Rồi. Như vậy ta cố gắng ta làm cho xong tới bài 18 luôn các em. Hơi dài chút. Rất là dài rồi nha. Giờ bài 14. 14 đây là hai cái căn. Người ta gộp lại 14. Hãy làm nhanh luôn nha. 14 là bằng căn của 4x trên 9 nhân cho 3x trên 4. Như vậy số 4 với số 4 này bỏ nè. Số 3 với số 9 thì đơn giản còn số 3. Bằng căn của x bình chia 3. Như vậy đây là một cái chia là bằng căn sẽ bằng trị đối của x chia cho căn 3. Mà người ta cho x lớn bằng 0 rồi. Cho nên chỗ này nó cũng bằng x chia căn 3. Rồi. Nếu mình bấm máy tính thì nó sẽ ra tiếp tục ra bằng là 3x ra x căn 3. Tới đây cũng được, còn không thì làm ra tới đây cũng được. Câu B. Câu B sẽ bằng là căn của 2x nhân cho 18x bằng căn của 36. 36 là 6x bình bằng trị tuyệt đối của 6x. Mà x lớn bằng 0 cho nên nó bằng 6x. Tiếp tục tới câu 15. Liên hệ giữa phép chia và phép khai phương. Như vậy là căn của một phương, căn của phép chia nên là bằng hai cái căn chia nhau.
nói cho nôm na nó vậy đi, 15 căn 49 chia 16 sẽ bằng căn 49 16. Căn 49 là 7, căn 16 là 4, bằng 7/4. Câu B, căn của 3 1/16. Mình đổi hỗn số ra, 3 nhân 16 là bằng 48, 48 cộng 1 là bằng 49. Rồi, nó lại bằng căn 49 trên cho căn 16 sẽ bằng 7/4. Câu C, căn của 2 14/25. 2 nhân 25 là 50. 50 cộng 14 là 64. Bằng căn 64 trên căn 25. Căn số 4 là bằng 8, căn 25 bằng 5. Câu D, căn của 2,5 trên 36, 3,6 bằng. Đây mình nhân 10 dưới, mình nhân 10 nữa bằng, nó không thay đổi em, bằng 25 chia 36 bằng căn 25 chia căn 36. Căn 25 bằng 5, căn 36 bằng 6. Ta qua câu số 17. Rút gọn các biểu thức sau. Ta qua câu số 16 tính. Đây là đang là chia hai cái căn thì bằng căn của một cái chia 16A nè, căn 27 chia cho căn 3 nè, ta gộp trở lại là bằng căn 27 chia 3. 27 chia 3 là bằng 9, căn 9, căn 9 là bằng 3. Câu B, căn của 0,4 chia cho căn của 0,9, gộp lại sẽ là căn của 0,4 chia 0,9 là căn 4/9. Căn 4/9 thì ta lại tách ra là thành căn 4 chia căn 9. Căn 4 là bằng 2, căn 9 là bằng 3. Câu C, căn của 320 chia cho căn 20 sẽ bằng căn của 320 chia 20. Số 0 bỏ, 32 chia 2 bằng 16, bằng 4. Câu D, căn của 3 mũ 5 nhân 2 mũ 3, căn của 6 mũ 7 sẽ bằng, mình nhập lại thành một cái căn 2 mũ 5, 3 mũ 5 nhân 2 mũ 3, 6 mũ 7 là bằng 3, 6 là bằng 3 nhân 2 cho nên là bằng 3 mũ 7 nhân 2 mũ 7. Ba mũ 5 đơn giản cho 3 mũ 7 này, còn lại là 3 mũ 2 ở dưới. 2 mũ 3, 2 mũ 7 còn 2 mũ 4 ở dưới. Rồi như vậy đó, mình lại tách ra thành một cái căn ở trên. Bằng căn của 3 mũ 2 nhân 2 mũ 4 bằng 1 chia căn 3 mũ 2.
Căn của 3 mũ 2 là bằng 3. 2 mũ 4 nó căn ra là bằng 2 mũ 2. Như vậy nó sẽ bằng 1 phần 3 nhân 4 12. Ta sang câu số 17. Rút gọn các biểu thức. Câu A. Căn của x trừ 1 tất cả bình với x lớn bằng 1, mình suy ra x trừ 1 lớn hơn bằng 0. Như vậy đây là một tích của hai một thương của hai căn. Thương mình tách ra làm bằng căn của x trừ 1 tất cả bình trên cho căn 16. Khi nãy là nhập vào, bây giờ là tách ra. Tách ra nha. Căn của x trừ 1 là bằng x trừ 1 trừ tuyệt đối trên cho 4. Mà vì x trừ 1 không âm cho nên nó bằng x trừ 1. Đó. Câu B. Căn của x mũ 4 trên a trừ 1 tất cả bình với a là nhỏ hơn. A nhỏ hơn 1 thì mình suy ra 1 là lớn hơn a, thì suy ra 1 trừ a lớn hơn 0. Như vậy đây mình sẽ chuyển thành mình chuyển thành 1 trừ a nha. 1 a trừ 1 bình cũng bằng 1 trừ a bình. Nhớ nha. X mũ 4 thì bằng lấy căn ra nó sẽ ra x mũ 2. X mũ 2 là một số không âm cho nên nó bằng x mũ 2. 1 trừ a thì cũng là dương cho nên ra 1 trừ a. Rồi, ta qua bài số 18 nữa. Rồi, hết bài. Bài số 18. Thì làm gọn như cái bằng luôn, bằng nè. Căn phải nhập vào là bằng căn của 27 x trừ 5 tất cả bình trên cho 3. Như vậy đây sẽ bằng 9. Đó. Sẽ bằng căn 9 là 3 x trừ 5. Và vì x trừ 5 lớn bằng 0 thì chỗ này x lớn bằng 5 tức nghĩa là x trừ 5 này lớn bằng 0. Nên mình bỏ ra ngoài thì nó sẽ bằng giữ nguyên 3 nhân x trừ 5. Rồi xong. Bây giờ câu B. Câu B mình cũng gộp lại. Căn của x trừ 4 mũ 4 trên 9 x trừ 4 mũ 2 sẽ bằng căn mũ 4 chia cho mũ 2 là còn mũ 2 bằng, cái này là bằng căn của đây này là bằng trị tuyệt đối. Dưới đi số 3. Mà vì x nhỏ hơn 4 nghĩa là x trừ 4 là nhỏ hơn 0 thì đây mình lấy ra ngoài thì sẽ bằng 4 trừ x trên 3. Nhớ nghe. Rồi như vậy phần bài tập
trong chủ đề 1. Các phép tính đối với căn bậc 2. Đến đây là hết rồi các em. Và hôm sau mình sẽ làm phần luyện tập. Phần bài tập này khá nhiều đó các em, rất là nhiều. Và xin chào tạm biệt tất cả các em.